quá trình kích thích buồng trứng ở trong lĩnh vực tinh trùng nghiệm. Đây là afin de simplifier la surveillance des femmes en PMA. Và chúng tôi sẽ nói đến cái quá trình theo dõi của người phụ nữ trong cái quá trình mà làm hỗ trợ sinh sản. Nous avions réalisé une étude en France Chúng tôi đã làm một cái nghiên cứu tại Pháp qui étudiait l'impact. Slide phía trước nữa. Slide trước của cái này. Des slides. Okay. Nous avions réalisé donc une étude en France pour évaluer la pénibilité et la satisfaction des couples pris en charge en fécondation in vitro. Chúng tôi đã làm một cái nghiên cứu ở Pháp để mà xem là những cái sự khó khăn cũng như sự hài lòng của các cặp vợ chồng vô sinh trong quá trình làm thụ tinh trầu nghiệm như thế nào. Cette publication que vous trouverez dans PLOS ONE montrait que les personnes étaient satisfaites de la qualité des soins. Và đây là cái bảng mà người ta nói đến là cái việc hài lòng của các cái cặp vợ chồng khi mà đến làm thụ tinh trầu nghiệm thì sẽ như thế nào. En revanche, next slide. En revanche, la pénibilité des échographies et des prises de sang était jugée contraignante par les patientes. Và ngược lại thì chúng tôi cũng có nghiên cứu về những cái sự khó khăn cũng như là bệnh nhân cảm thấy là người ta thấy bị phiền phức khi mà người ta phải theo dõi bằng các xét nghiệm siêu âm cũng như là lấy máu trong cái quá trình kích thích buồng trứng. En particulier pour les femmes qui vivaient loin des grandes villes. Đặc biệt là những người phụ nữ người ta sống ở những cái vùng rất là xa xôi, mật độ dân cư nó thấp. Vous voyez ici qu'un tiers des femmes vivent à plus d'une heure du centre d'échographie. Các bạn có thể nhìn thấy là trên 1/3 những bệnh nhân mà người ta sống ở những cái vùng xa mà phải di chuyển đến cái trung tâm hỗ trợ sinh sản đấy khá là xa. Next slide. Ainsi, la majorité des personnes jugeaient leur parcours comme compliqué et contraignant, et un tiers très contraignant. Và người ta thấy rằng là 2/3 cái số bệnh nhân đến để điều trị thì thấy rằng là cảm thấy rất là phiền phức, rất là cảm thấy là bị khó chịu khi mà phải làm các cái trong cái quy trình mà để theo dõi nang hoãn, và 1/3 thì cảm thấy là ở cái mức độ bình thường. Next slide. Alors voyons voir comment essayer d'alléger le parcours des femmes en PMA. Và vì thế chúng ta cần phải làm thế nào để mà có thể làm giảm nhẹ cái quá trình điều trị của những người phụ nữ này ạ? Une des premières solutions que je vais vous exposer ici est d'alléger les protocoles de stimulation. Và một trong những cái điều để làm giảm nhẹ như thế thì tôi sẽ nói với các bạn đầu tiên là giảm nhẹ cái phác đồ điều trị của những người phụ nữ đó. Ainsi, à mon sens, il faut toujours faire un protocole antagoniste fixe en première intention. Theo ý của bà ấy thì là chúng ta luôn luôn lựa chọn cái phác đồ đầu tiên, đấy chính là phác đồ dùng antagonist cố định, qui est mieux toléré par les femmes, avec moins de risque d'abandon. Bởi vì là nó sẽ đáp ứng tốt hơn cho người phụ nữ và nó làm giảm cái tỷ lệ mà chúng ta phải hủy bỏ các cái chu kỳ điều trị. Et le protocole long est plus à réserver que dans les endométrioses avec adénomiose associée. Và cái phác đồ dài đấy người ta chỉ dùng trong những trường hợp mà lạc nội mạc tử cung hoặc là lạc nội mạc ở trong cơ tử cung. Next slide. Alors, concernant le débat sur le choix du meilleur protocole. Và bây giờ đây là cái bảng mà người ta nói đến là cái phác đồ nào là cái phác đồ mà tốt nhất hiện nay. L'étude de la Cochrane Database de 2016 montrait une équivalence dans les chances de naissance entre protocole long et antagoniste. Và
Và đây là người ta nói đến là khi mà dùng cái phác đồ điều trị antagonist đấy thì người ta đã thống kê ra là những cái tỷ lệ sinh rồi là của tất cả các cái trung tâm mà dùng cái phác đồ này. Mais il y a toujours dans la littérature un article qui vient contredire l'autre. Next slide. Tuy nhiên là trong y văn thì bao giờ người ta cũng có những cái phác đồ mà đối ngược, người ta nói đến cái lợi ích của những cái phác đồ đối ngược với các phác đồ mà chúng tôi đang lựa chọn. Alors, le protocole antagoniste est un protocole qui permet d'avoir moins de syndrome d'hyperstimulation ovarienne, voire une disparition totale du syndrome d'hyperstimulation ovarienne si on déclenche aux agonistes avec une congélation embryonnaire. Cái phác đồ mà dùng antagonist đấy vì sao lại là lựa chọn đầu tiên? Bởi vì cái phác đồ này nó làm giảm bớt cái hội chứng quá kích buồng trứng, thậm chí nó làm biến mất hẳn cái nguy cơ mà quá kích buồng trứng so với cả khởi phát bằng cái chất mà agonist, chất động vật, và sau đấy chúng ta đông lạnh toàn bộ phôi. Concernant la guerre des méta-analyses, và liên quan đến cái cuộc đấu tranh giữa hai cái trường phái dùng hai loại phác đồ này, cette méta-analyse vous a peut-être interpellé car les conclusions des auteurs étaient qu'il y avait plus de chances de grossesse, moins de chances de grossesse avec un protocole antagoniste. Và người ta có một cái kết luận của các tác giả là ở trong cái lĩnh vực IVF nói chung ấy, thì tỷ lệ mang thai ở cái nhóm antagonist sẽ moindre par rapport agonist. Oui. Tức là cái phác đồ dùng antagonist đấy thì tỷ lệ có thai sẽ ít hơn là so với cả phác đồ agonist. Cependant, quand on regarde en détail cette méta-analyse, next slide. Tuy nhiên nếu mà chúng ta xem xét kỹ hơn ở những cái nhóm, những cái phân tích dưới nhóm thì chúng ta sẽ thấy những cái điều sau ạ. C'est lorsqu'on utilise le protocole antagoniste flexible, khi chúng ta sử dụng cái phác đồ antagonist mà linh hoạt, que les chances de grossesse sont plus basses. Thì cái cơ hội may mắn để mà có thai thì nó lại nhỏ hơn, thấp hơn. Ainsi, si vous utilisez un protocole antagoniste fixe, les chances de grossesse sont identiques au protocole long. Và khi chúng ta sử dụng cái phác đồ antagonist cố định thì cái tỷ lệ có thai đấy nó tương đương với cả cái việc chúng ta sử dụng phác đồ dài. Et dans les études en sous-groupe, next slide, il n'y a pas de différence entre les protocoles pour les syndromes des ovaires polykystiques et pour les diminutions chez les mauvaises répondeuses. Và người ta nghiên cứu tiếp thì người ta thấy rằng là khi dùng cái phác đồ antagonist đấy thì cũng không có cái sự khác biệt gì khi mà người phụ nữ xuất hiện cái hội chứng quá kích buồng trứng so với cả cái phác đồ dài. Ainsi, méfions-nous des méta-analyses, des conclusions des méta-analyses, comme l'ont souligné ces auteurs dans une lettre à l'éditeur de Human. En fait, la méta-analyse que j'ai présentée dit à tort que les antagonistes ont des moins bons taux de grossesse. Et là, dans cette lettre de Human, ils expliquent bien les biais de la méta-analyse. Và tất nhiên là chúng ta cũng phải dè chừng với cả các cái với các cái bài báo này là người ta nói rằng là đấy phác đồ antagonist tốt hơn như thế, làm giảm cái nguy cơ quá kích rồi là làm cái tỷ lệ có thai so với phác đồ dài không khác gì cả. Tuy nhiên chúng ta vẫn phải dè chừng bởi vì là còn có nhiều nghiên cứu dưới nhóm. Donc, dans les solutions pour alléger les parcours des patientes, il y a donc un protocole antagoniste fixe pour toutes. Đấy, cái việc đầu tiên mà để chúng ta làm giảm nhẹ quá trình điều trị đấy là chúng ta sẽ dùng cái phác đồ là dùng antagonist cố định. Et deux, pas besoin de faire de la cuisine d'hormones. Và cái điều thứ hai là chúng ta không cần thiết là phải, bây giờ bà dùng cái từ là cooking, tức là nấu bếp bằng hormone. Tức là không tăng giảm liều, không cho như là cho mình nấu bếp mình cứ cho thêm giảm gia vị. Il n'y a pas besoin de changer les doses d'hormones en cours de stimulation. Và bà bảo là không cần thiết là phải thay đổi cái liều lượng hormone tiêm cho bệnh nhân trong cả cái quá trình kích thích buồng trứng. À part l'acide folique, il n'y a pas de preuve dans la littérature
de l'intérêt de rajouter d'autres produits comme la DHEA par exemple. Và người ta thường không dùng các cái thuốc gì bổ trợ trừ cái axit folic mà trong y văn người ta nói. Sur le plan pharmacologique, next slide, il n'y a pas d'indication à changer les doses de gonadotrophine au cours de la stimulation. Trong bà nhắc lại một tí về dược lý học, tức là trong cái dược lý người ta nói rằng là không nên thay đổi về cái giờ tiêm cái liều hormone FSH, tức là cái thời gian tối đa giữa hai cái mũi tiêm đấy chỉ là 24 giờ. Quand vous faites une injection de FSH, la concentration maximale est atteinte 24 heures après. Tức là sau khi chúng ta tiêm một cái mũi tiêm FSH thì cái nồng độ tối đa nó đạt được là sau 24 giờ. Sur cette diapositive, vous voyez l'effet de la baisse de l'arrêt de la FSH sur les pastilles rouges. Và đây là cái hình ảnh bà mô tả là khi mà chúng ta ngừng FSH, đấy là các cái chấm đỏ ở trên cái hình ảnh này ạ. Si vous changez la dose de FSH, le taux sérique de FSH diminue 2 jours après. Và khi mà chúng ta thay đổi cái liều lượng FSH thì cái nồng độ FSH trong huyết thanh đấy nó sẽ thay đổi sau 2 ngày. Et le volume des follicules ne varie que 5 jours après. Và cái thể tích của các cái nang noãn đấy thì nó chỉ thay đổi sau 5 ngày. Cho nên là ý bà muốn nói là không cần phải thay đổi cái liều làm vì cái dược lý học là như vậy. Je pense que cette diapositive devrait vous convaincre d'abandonner le step up, le step down. Và bà nghĩ là cái slide này đã là một cái bằng chứng rất là thuyết phục để mà thuyết phục các anh các chị là không nên tăng giảm cái liều hormone trong cả cái quá trình kích thích buồng trứng. Next slide. Autre solution pour simplifier le monitorage. Một cái giải pháp khác nữa để làm giảm bớt giảm nhẹ bớt cái quá trình điều trị của bệnh nhân. Il faut se poser la question de pourquoi on fait le monitorage. Đấy là chính là cái việc theo dõi, thì chúng ta sẽ đặt ra câu hỏi là thế tại sao chúng ta lại phải theo dõi bệnh nhân để làm gì? Est-ce pour compter les follicules để chúng ta là đếm các cái nang noãn, pour annuler le cycle de stimulation chez les femmes qui ne répondent pas, để hủy các cái chu kỳ mà ở người phụ nữ người ta không đáp ứng với cái thuốc của chu kỳ đó? Est-ce pour savoir quand est le meilleur moment pour déclencher? Và để biết được là cái thời điểm nào là thời điểm tốt nhất để chúng ta có thể khởi phát được cái việc mà làm cho trứng nó rụng? Est-ce pour détecter les femmes à risque d'hyperstimulation ovarienne? Và để tránh cho người phụ nữ được cái nguy cơ bị quá kích buồng trứng? Ou est-ce pour détecter les femmes qui ont un taux trop élevé de progestérone pendant la stimulation? Pardon? Est-ce que si on fait du monitorage, c'est pour détecter des taux anormaux de progestérone dans la stimulation? Tức là lúc ý là chúng ta sẽ trong cả quá trình kích thích đấy thì cái thời điểm nào chúng ta sẽ làm định lượng cái nồng độ progesterone ở trong cái chu kỳ mà chúng ta đang kích thích buồng trứng. En réalité, en fécondation in vitro, seul le résultat compte. C'est la finalité, c'est que la femme ait un enfant. Và trong cả cái quá trình mà kích thích buồng trứng để làm thụ tinh cho ống nghiệm, chỉ một kết quả duy nhất mà người ta nhìn thấy đến, đấy chính là cái việc có thai của người phụ nữ. Next slide, please. Or, il n'a pas été montré que de faire des surveillances par échographie et prise de sang améliorait les chances de naissance chez vos patientes par rapport à uniquement faire une échographie. Đây là cái bảng mà người ta chứng minh rằng là không có cái sự khác biệt gì về tỷ lệ có thai khi mà chúng ta theo dõi bằng siêu âm cộng với cả xét nghiệm máu so với cả cái việc siêu âm duy nhất, siêu âm đơn thuần thì không có sự khác biệt gì. Il n'a pas non plus été prouvé que monitorer la fécondation in vitro par prise de sang et échographie diminuait les risques d'hyperstimulation
stimulation ovarienne. Và khi chúng ta vừa làm siêu âm lại lấy cả máu thì cũng không có bằng chứng gì nói đến là cái việc đấy nó sẽ làm giảm bớt cái nguy cơ mà người phụ nữ bị quá kích buồng trứng. En France, tout le monde monitore par échographie et prise de sang. Ở tại Pháp bây giờ thì tất cả mọi người đều vừa dùng siêu âm phối hợp với lấy máu. Je suis intimement persuadée que ça ne sert à rien. Và thì tự trấn an bà rằng là ô cái việc đấy nó chả có tác dụng gì, chả có giá trị gì cả. Là bởi vì là những cái nghiên cứu này. Or, il n'y a pas de nouvelles études randomisées depuis celles que je vous ai présentées. Đây là một cái nghiên cứu mới, nghiên cứu ngẫu nhiên mà bà ấy sẽ giới thiệu ở từ năm 2021. Voilà. Et donc, il n'y a pas de, à ce jour de preuve de l'intérêt de faire les deux. Và cũng người ta cũng nói đến là không có cái lợi ích gì khi mà chúng ta làm cả hai cái xét nghiệm vừa siêu âm vừa làm xét nghiệm máu đồng thời như vậy. Pour faire une étude correcte sur ce sujet, il faudrait faire une étude randomisée avec 1000 femmes par groupe. Và để mà làm cái nghiên cứu chính xác trong cái lĩnh vực này thì sẽ cần phải làm cái nghiên cứu ngẫu nhiên và với số lượng bệnh nhân là 1000 người phụ nữ trong một cái nhóm nghiên cứu. Ainsi, concernant le monitorage, est-ce que on peut nous en France on dose beaucoup la progestéronémie pendant la stimulation. Và ở Pháp thì hiện nay thì chúng tôi đã định lượng rất là nhiều progesterone máu trong cái quá trình mà kích thích buồng trứng. Or, l'hyperprogestéronémie, si on prend les seuils d'Ernesto Bosch, qui sont de 1,5 nanogramme par millilitre, à peine 2% des cycles ont une progestérone au-dessus de 1,5. Tức là khi mà chúng ta định lượng cái nồng độ progesterone và chúng ta lấy cái ngưỡng là 1,5 nanogam trên ml thì sẽ có 2,4% các cái chu kỳ kích thích hỏa hoãn của chúng ta có cái nồng độ vượt cái ngưỡng này. Ce seuil varie selon les études et selon les centres. Và tất nhiên là cái ngưỡng này nó sẽ thay đổi tùy theo cái nghiên cứu và tùy theo từng trung tâm một. Et lorsque l'embryon est bon, en cas de top embryon, il a été montré qu'il s'implantera même si la progestérone est élevée. Và nếu mà cái noãn của chúng ta mà ở cái mức độ tốt ấy, thì thậm chí cả cái nồng độ progesterone đấy nó vẫn có thể ở ngưỡng cao và chúng ta vẫn có thể có được những cái phôi tốt, phôi ở cái dạng tốt. Les questions importantes, c'est quel est votre seuil de progestérone dans votre centre? Và cái câu hỏi quan trọng đặt ra là ở trong các trung tâm của các bạn thì cái ngưỡng progesterone nào là cái ngưỡng tốt? Êtes-vous bien certain d'avoir choisi le bon seuil de progestérone pour décider d'une congélation embryonnaire? Và chúng ta cần phải biết được cái ngưỡng tốt, cái ngưỡng nào là ngưỡng chuẩn của progesterone để mà chúng ta quyết định là đông lạnh phôi. Est-on bien certain que de congeler les embryons à cause de la progestérone augmente vraiment les taux de naissance vivante dans votre centre? Và tất nhiên rồi, khi mà chúng ta chỉ dựa vào cái ngưỡng nồng độ progesterone đấy để chúng ta quyết định đông phôi thì chắc chắn là cái tỷ lệ mà sinh sống là ở trung tâm của các chị nó sẽ tăng lên. D'autres publications, dont celle-ci, adaptent leur politique de frisol au profil des femmes et le seuil est différent en fonction des mauvaises répondeuses, normo-répondeuses et hyper-répondeuses. Và đây là một cái bảng mà người ta nói đến là các cái ngưỡng nồng độ progesterone nó phụ thuộc từng cái trung tâm một và nó phụ thuộc vào là bệnh nhân ở dạng là đáp ứng kém hay đáp ứng bình thường hay là quá đáp ứng quá mức thì cái nồng độ progesterone này, cái ngưỡng này nó sẽ thay đổi. L'impact psychologique du frisol n'est pas non plus étudié. Và trong cái lĩnh vực mà khi người ta đông lại toàn bộ phôi về cái mặt tâm lý học thì chưa có cái nghiên cứu nào để mà nghiên cứu xem là khi mà chúng ta đông lại cái phôi đấy thì nó tác động đến tâm lý như thế nào. Et les couples sont souvent très déçus de ne pas avoir de transfert frais. Và thông thường là những cái cặp vợ chồng đấy sẽ rất là thất vọng bởi vì là người ta đã không được chuyển cái phôi tươi.
Enfin, next slide, pour alléger les protocoles de stimulation, la pénibilité. Và để làm giảm nhẹ bớt cái quá trình kích thích buồng trứng cho người phụ nữ mà nó bớt cái sự khó khăn. Depuis plus de 10 ans dans notre centre, nous avons remplacé la voie vaginale par la voie orale pour le soutien de la phase lutéale. Và ở trung tâm của bà ấy thì từ hơn 10 năm trở lại đây thì bà đã thay thế hoàn toàn cái progesterone đặt âm đạo bằng progesterone đường uống để mà hỗ trợ cái pha hoàng thể. L'étude randomisée de Grissinger Đây là một cái nghiên cứu mà ngẫu nhiên a bien montré que la voie en fécondation in vitro, la voie orale est équivalente à la voie vaginale. Và bà đã nghiên cứu là cái nghiên cứu này đã thấy rằng là trong cái lĩnh vực thụ tinh chống nghiệm thì cái tỷ lệ mà có thai liên quan giữa cái việc dùng progesterone đường uống và đường âm đạo là như nhau. Et il n'y a pas besoin d'études pour dire que les femmes préfèrent largement avaler des comprimés qu'utiliser la voie vaginale. Và cũng không có cái nghiên cứu nào rộng rãi để mà nói đến là cái người phụ nữ người ta thích uống hơn là người ta thích đặt đường âm đạo. Lorsque la grossesse commence, on arrête la progestérone. Les études randomisées ont aussi montré que ça ne servait à rien de continuer. Và khi mà bắt đầu có thai, tức là chúng ta xác định là người phụ nữ này có thai thì lúc ấy chúng ta sẽ ngừng progesterone, bởi vì là không có một cái nghiên cứu nào cho thấy rằng là cần thiết phải dùng progesterone sau khi mà đã có thai. En conclusion, il faut diminuer le stress et la pénibilité des protocoles de stimulation. Kết luận lại là để mà làm giảm cái sự căng thẳng, cái stress của bệnh nhân cũng như là cái sự khó khăn của các vợ chồng vô sinh thì chúng ta cần làm giảm nhẹ bớt các cái phác đồ trong cái quá trình mà kích thích buồng trứng. Il est possible d'alléger les protocoles sans impact sur les taux de naissance. Và chúng ta sẽ phải tìm ra cái phác đồ nào nó phù hợp mà nó không phải liên quan đến cái vấn đề là chúng ta cần phải là tỷ lệ có thai tăng lên. Étudier nos pratiques, est-ce que ce que l'on fait a un intérêt sur les taux de grossesse? Pardon? Est-ce que ce que l'on fait en pratique quotidienne est vraiment utile pour les taux de grossesse? Tức là chúng ta có làm những cái nghiên cứu mà để chúng ta thấy rằng là cái tỷ lệ có thai này nó thật sự là có ích trong những cái việc mà trong cái quá trình thụ tinh trống nghiệm này hay không? Ainsi, je propose une simplification des prises en charge adaptées au profil de réponse des femmes. Và đây là những cái phác đồ bài có thể đưa ra để làm nhẹ bớt, làm đơn giản các cái phác đồ theo dõi trong cái quá trình kích thích buồng trứng. Chez la mauvaise répondeuse, une seule échographie sans prise de sang au 8-9e jour de stimulation. Và với những cái nhóm phụ nữ mà đáp ứng tồi thì chỉ có chúng ta làm xét nghiệm siêu âm một lần duy nhất mà không lấy máu vào ngày thứ 8 hoặc ngày thứ 9 kể từ khi mà chúng ta bắt đầu quá trình kích thích. Pas de dosage de la progestérone parce que la prévalence d'une progestérone élevée est très faible et qu'il n'a pas été montré qu'une progestérone supérieure à 1,5 avait un impact négatif sur les taux de grossesse chez les mauvaises répondeuses. Ở cái nhóm này thì chúng ta cũng không định lượng nồng độ progesterone, bởi vì là kể cả progesterone mà nó có thấp đi chăng nữa thì người ta cũng không nói đến là cái tỷ lệ có thai ở cái nhóm này nó có thể tăng lên. Ainsi, chez les mauvaises répondeuses, il faut privilégier un transfert frais, un transfert d'embryon frais. Tức là ở những cái nhóm phụ nữ mà đáp ứng tồi này thì người ta sẽ nên là người ta chuyển cái phôi tươi. Chez la normorépondeuse, với cái nhóm mà đáp ứng bình thường ở mức bình thường, protocole antagoniste fixe et une seule échographie au 11e jour de stimulation. Và ở trong cái nhóm đáp ứng bình thường này thì chúng ta chỉ dùng siêu âm để theo dõi và chúng ta chỉ siêu âm vào cái ngày thứ 11, ngày thứ 12 kể từ ngày bắt đầu chúng ta kích thích. Et on ne fait la progestérone que si l'endomètre est hyperéchogène. Và chúng ta chỉ định lượng cái nồng độ progesterone nếu như chúng ta siêu âm thấy rằng là cái niêm mạc của cái tử cung đấy nó tăng âm vang. En revanche, chez les femmes à risque d'hyperréponse, il faut faire une première échographie
AS8. Với những nhóm bệnh nhân mà có nguy cơ động quá mức thì chúng ta cũng làm siêu âm vào cái ngày thứ 8, ngày thứ 9 kể từ ngày kích thích phòng loãng. Et là, doser la progestérone, car dans cette population, la prévalence de la progestérone élevée est à 19%. Và chúng ta sẽ lấy máu để làm progesterone, và cái tỷ lệ progesterone này nó sẽ tăng lên là trên 1,5, cái ngưỡng là 1,5 nanogram trên ml với tỷ lệ là 19%. Je vous remercie pour votre attention et reste à votre disposition en cas de questions. Và bà cảm ơn về tất cả sự theo dõi của các anh các chị, và hiện tại thì đang chờ đợi là có cái câu hỏi gì không ạ?